Xin chào tất cả các bạn, chào mừng mọi người đã trở lại với kênh của Lala Plus. Lời đầu tiên cho Lala gửi lời chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất tới tất cả mọi người, các quý vị khán giả đã theo dõi và ủng hộ kênh trong thời gian vừa qua. Mọi người ăn Tết thế nào ạ? Có vui không ạ? Chắc hẳn mọi người đã trở lại với công việc hàng ngày của mình rồi. Lala cũng vậy. Nghỉ Tết lâu quá nên muốn làm thêm các video chia sẻ cho mọi người trên kênh. Và ngày hôm nay mình sẽ tiếp tục cung cấp các kiến thức về chất lượng và đặc biệt về hệ thống quản lý chất lượng ISO 9001 cho các bạn thông qua video này. Ngày hôm nay mình sẽ nói về một thuật ngữ khá là nhiều người còn cảm thấy lạ lẫm khi đọc tiêu chuẩn ISO 9001 phiên bản 2015. Thuật ngữ đấy là gì đấy? Là Lulu á, chúc mừng năm mới nhá. tôi cũng chúc ông một năm mới mạnh khỏe. Thế hôm nay ông nói về chủ đề gì đây? Tôi đang định nói về một thuật ngữ quan trọng mà khi ai đọc tiêu chuẩn ISO 9001 cũng đều phải hiểu và biết nó. Nhưng thật sự là không hiểu sao mà sau 5 năm phát hành rồi và vẫn có rất nhiều người còn lạ lẫm và không hiểu về bản chất cái thuật ngữ này. Thuật ngữ gì đấy? Nghe mà căng vậy. Đó là thông tin dạng văn bản. Nghe quen quen mà cũng lạ lạ nhỉ. Hình như tôi thấy ở đâu rồi thì phải, nhưng không nhớ rõ lắm. Trong tiêu chuẩn chứ ở đâu. Do không hiểu bản chất và ông không rõ về nó nên ông không nhớ là đúng rồi. Thế thì ngày hôm nay ông nói cho tôi và mọi người biết về cái thông tin dạng văn bản này với. Ok, vậy thì ngay bây giờ mình sẽ chia sẻ cho mọi người về các kiến thức liên quan đến thông tin dạng văn bản. Vào luôn đi ông. Nào, chúng ta cùng bắt đầu luôn nha. What we do here is go back. Ê Lulu, tay cầm quyển gì đây? Tôi cầm quyển sách hướng dẫn nấu ăn cho cái cửa hàng nhà tôi mà. Quyển này dành cho các bạn mới vào làm nhà hàng để học, để còn biết mà làm ấy. Thế cái này theo tiêu chuẩn ISO 9001 gọi là gì? Định thử kiến thức của tôi à? Cái này gọi là tài liệu. Đúng rồi, thử câu hỏi khác nhá. Thế ông có nhớ cái tập ghi chép check sheet mỗi lần dọn vệ sinh, dọn nhà hàng của nhà ông không? Cái đó theo tiêu chuẩn ISO ấy, gọi là gì? Cái này gọi là hồ sơ. Đúng rồi, nhiều kiến thức tốt nhỉ. Thế hai cái tài liệu và hồ sơ này thì liên quan gì đến buổi học ngày hôm nay? Từ từ đã nào. Hai cái tên mà ông vừa nhắc ấy, tài liệu và hồ sơ ấy, đấy là hai cái gọi cũ của tiêu chuẩn cũ ISO 9001 phiên bản 2008 rồi. Còn tiêu chuẩn mới 2015 ấy, thì người ta gọi là khác đấy. Gọi là gì đấy? Chúng đều được gọi là thông tin dạng văn bản. Cả hai cái này cũng đều gọi là thông tin dạng văn bản á? Cái quyển hướng dẫn là thông tin dạng văn bản này, tờ check sheet cũng là thông tin dưới dạng văn bản. Thế thì cái form biểu mẫu trắng tôi chưa điền gì thì cũng gọi là thông tin dạng văn bản à? Đúng rồi, cũng là thông tin dạng văn bản. Thế các quy trình quy định trong nhà hàng công ty tôi cũng là thông tin dạng văn bản à? Thế thì ông giải thích luôn cho tôi và mọi người với. Sao cái gì cũng được gọi là thông tin dưới dạng văn bản này? Chả phân biệt được cái nào với cái nào. Ok, đầu tiên thì trước hết tôi nói về cái tên dài dài này đã. Người ta có thể gọi là thông tin dạng văn bản hoặc thông tin dưới dạng văn bản thì cũng đều là một nhá. Đấy chỉ là cách gọi ngắn hoặc là cách gọi dài thôi. Thông tin dưới dạng văn bản này xuất hiện trong phiên bản mới nhất của ISO 9001 hiện hành, đó là phiên bản 2015. Và khi xuất hiện ấy, cũng rất nhiều người giống như ông cứ há với hốc với ngạc nhiên vì trong tiêu chuẩn chỉ toàn nhắc đến cái từ thông tin dưới dạng văn bản mà thôi, nhưng họ không hiểu ý nghĩa và bản chất của nó là gì. Thế thông tin dưới dạng văn bản là gì? Thông tin dưới dạng văn bản tiếng Anh là Documented Information. Nó được ISO định nghĩa là nó là thông tin cần được tổ chức kiểm soát và duy trì và là một phương diện chứa thông tin. Tức là cứ có cái gì chứa thông tin này
chứa các dữ liệu thì đó chính là thông tin dưới dạng văn bản. Nhưng lưu ý ở đây, thông tin ở đây chính là các dữ liệu có ý nghĩa chứ không phải là dữ liệu không có ý nghĩa. Nếu mà dữ liệu không có ý nghĩa gì thì chúng ta không cần phải quan tâm, bỏ đi. Rồi, tóm lại là cái gì mà cứ chứa thông tin này, dữ liệu có ý nghĩa cho tổ chức thì đó chính là thông tin dưới dạng văn bản, phải không? Đúng rồi. Thế thông tin dưới dạng văn bản cụ thể là cái gì trong tổ chức? Nhiều lắm. Cái gì mà có thông tin này, chứa dữ liệu có ý nghĩa thì đó chính là thông tin dưới dạng văn bản. Cụ thể hơn đi ông ơi, nói thế hơi chung chung. Nếu mà điển hình nhất ấy, đó chính là tài liệu và hồ sơ đấy. Hai thứ này chính là điển hình cho thông tin dưới dạng văn bản trong một tổ chức công ty. Ôi trời ơi, hóa ra thông tin dưới dạng văn bản là tài liệu cộng hồ sơ, phải không? Gần đúng. Thông tin dưới dạng văn bản là tài liệu cộng hồ sơ và cộng thêm một vài cái khác. Nhưng cơ mà bản chất ấy thì cơ bản đó chính là tài liệu và hồ sơ thì cũng ok rồi. Thế thì tôi thấy để gọi là tài liệu và hồ sơ riêng rẽ như phiên bản cũ 2008 thì dễ hơn đấy ông ạ. 2015 gộp lại thành thông tin dưới dạng văn bản, như thế thành ra khó phân biệt. Tôi thấy không hợp lý chút nào. Nhiều người cũng có suy nghĩ như ông đấy. Kể cả tôi ban đầu cũng nghĩ vậy. Chả ủng hộ cái tên gọi này lắm. Cơ mà sau khi triển khai áp dụng ISO 9001 một thời gian ấy, thì tôi ngẫm ra thuật ngữ thông tin dưới dạng văn bản này ISO để vào tiêu chuẩn ISO 9001 là hợp lý và có lý do của nó. Lý do đấy là gì ạ? Chia sẻ cho tôi xem nào. Theo như kinh nghiệm tôi ấy, và thời gian áp dụng triển khai ISO, theo như tôi thấy 3 lý do mà ISO 9001 phải sử dụng cái thuật ngữ thông tin dưới dạng văn bản. 3 lý do này tôi sẽ trình bày lần lượt như sau. Đó là với thuật ngữ thông tin dưới dạng văn bản ấy thì sẽ giúp tìm ra cách gọi thống nhất và tổng quát nhất cho các loại thông tin, các loại tài liệu và hồ sơ mà trước đây cái thuật ngữ tài liệu và hồ sơ không làm được. Cái tác dụng và lý do thứ hai đó là thông tin dưới dạng văn bản giúp áp dụng ISO 9001 linh hoạt và phù hợp hơn. Tác dụng và lý do thứ ba đó chính là loại bỏ lãng phí và tiết kiệm nguồn lực của công ty. Đầu tiên đó là tìm ra cách gọi tổng quát nhất, phù hợp nhất cho các thuật ngữ liên quan đến tài liệu và hồ sơ trong tổ chức. Giải quyết cái vấn đề mà thuật ngữ cũ, tài liệu và hồ sơ không làm được. Vấn đề gì mà thuật ngữ cũ liên quan đến tài liệu và hồ sơ không làm được? Đây, bây giờ tôi có tài liệu này và hồ sơ nhé. Thì sao? Thực tế chúng không tồn tại độc lập và riêng rẽ như thế này đâu, mà nó tới thời điểm hiện tại đã phát sinh một số trường hợp như sau. Đó là chúng giao vào nhau như thế này. Tức là phát sinh cái loại hình thông tin mà vừa là tài liệu vừa là hồ sơ à? Thế giao giữa tài liệu và hồ sơ như thế này thì chúng ta nên gọi là gì? Tài liệu hay là hồ sơ? Khó nhỉ? Ông thử lấy ví dụ xem nào. Có cái kiểu này trên đời á? Có chứ. Đây, ví dụ một công ty có hướng dẫn về việc kiểm tra tình trạng máy cho người công nhân. Và trong cái hướng dẫn đấy có cái nơi mà công nhân điền các thông tin vào. Và hàng ngày công nhân phải ghi kết quả vào cái tài liệu đấy, vào cái giấy tờ đấy. Sau khi hết tháng ấy, ghi hết đầy đủ các cột các hàng ấy, thì người công nhân phải lưu trữ cái tài liệu, cái giấy tờ đấy và in tờ mới ra để tiếp tục vào điền các thông tin ở tháng tiếp theo. Thì chúng ta gọi cái đấy là tài liệu hay là hồ sơ? Khó phết nhỉ? Nếu đó là hướng dẫn công việc ấy, thì đó chính là tài liệu rồi. Nhưng mà lại ghi kết quả vào rồi lại lưu trữ thì đó chính là hồ sơ. Khoai thế nhỉ? Cái này thì tôi chịu. Không biết gọi nó là tài liệu hay là hồ sơ. Như trước đây ấy, thì nhiều người sẽ bó tay và rất lúng túng về cái trường hợp gọi tên nó là cái gì, tài liệu hay hồ sơ. Do vậy phiên bản mới nhất của ISO 9001 bây giờ ấy, phiên bản 2015 ấy, thì nó gọi là thông tin dưới dạng văn bản cho dễ, sẽ giải quyết được vấn đề này.
Ngoài ra, tình hình kinh tế xã hội và công nghiệp ngày càng phát triển ấy, cho nên nó sinh ra và phát sinh thêm rất nhiều loại hình lưu trữ có chứa đựng các thông tin ấy mà người ta không thống nhất được hay là không xác định được đó chính là tài liệu hay hồ sơ. Thế là người ta gọi là thông tin dưới dạng văn bản đúng không? Đúng thế. Thế các cái loại mới này, phát sinh mới này, nó thường là những cái gì? Đây này, có những cái dạng như là file mềm này, file cứng này, hình ảnh này, bảng biểu này, các bài viết trên website này, Facebook này, mạng xã hội, vân vân. Chúng đều là những nơi chứa đựng các thông tin nhưng nó kiểu 4.0. Nó không hẳn là tài liệu mà cũng không hẳn là hồ sơ. Và như thế, ISO đã nhanh chóng nắm bắt thời thế, gọi chúng là thông tin dưới dạng văn bản để cho phù hợp. Ồ, thú vị đấy. Xem lý do thứ hai xem nào. Lý do thứ hai trong việc sử dụng thông tin dưới dạng văn bản đó là giúp yêu cầu của ISO 901 ấy, được áp dụng linh hoạt hơn, dễ triển khai hơn trong tổ chức. Phiên bản mới 2015 mới nhất đấy, sử dụng từ thông tin dưới dạng văn bản, tức là ISO 901 không bắt ép công ty phải có tài liệu hay hồ sơ hay chính sách hay sổ tay gì nữa, mà nó chỉ dùng hai động từ thêm nữa, đó là duy trì và lưu giữ, đi kèm với từ thông tin dưới dạng văn bản mà thôi. Việc tổ chức là tùy theo bối cảnh của mình mà linh hoạt sử dụng các tài liệu hay là hồ sơ hay là các loại hình lưu trữ duy trì thông tin khác để đáp ứng yêu cầu của tiêu chuẩn ISO 901. Chứ không như trước đây ấy, tiêu chuẩn phiên bản cũ yêu cầu phải có quy trình, thì công ty mà không có quy trình là một file đinh là chết luôn. Tiêu chuẩn mà yêu cầu có hồ sơ, chỉ hẳn ra hồ sơ ấy, mà không có thì cũng bị đánh giá là không phù hợp. Rất là bắt buộc và khuôn mẫu nhỉ, phiên bản trước đây ấy. Đúng thế, làm cho rất nhiều công ty và tổ chức rất khó để áp dụng triển khai ISO 901 ở cái thời đấy. Cho nên ấy, phiên bản mới nhất ra đời đã giúp cho tổ chức áp dụng và triển khai ISO 901 rất là linh hoạt và hiệu quả. Chính nhờ các thay đổi lớn như là việc sử dụng cái thuật ngữ thông tin dưới dạng văn bản này. Lý do thứ ba đó chính là tác dụng của thông tin dưới dạng văn bản, đó là loại bỏ hàng loạt các giấy tờ thủ tục không cần thiết, tiết kiệm nguồn lực chi phí cho tổ chức. Nếu như trước đây các yêu cầu bắt buộc về các tài liệu, hồ sơ rất nhiều liên quan đến các quy trình này, kế hoạch chất lượng này, quy trình chất lượng này, thủ tục chất lượng này, sổ tay chất lượng này, vân vân. Và 6 các thủ tục bắt buộc phải có như là thủ tục kiểm soát tài liệu này, thủ tục kiểm soát hồ sơ này, thủ tục đánh giá nội bộ này, thủ tục kiểm soát sản phẩm không phù hợp này, thủ tục hành động khắc phục này, thủ tục hành động phòng ngừa này, vân vân. Rườm rà nhiều thứ nhỉ. Đúng thế. Nhưng với phiên bản 2015 này thì không bắt buộc phải có tất cả những thứ này. Nó chỉ ghi là cần có thông tin dưới dạng văn bản để thỏa mãn các yêu cầu của ISO 901 là được. Không bắt buộc công ty bạn phải có sổ tay này, phải có kế hoạch chất lượng này, phải có thủ tục kiểm soát hồ sơ này, thủ tục kiểm soát sản phẩm không phù hợp, vân vân và vân vân. Chính vì thế, thuật ngữ thông tin dưới dạng văn bản này đã giúp tiết kiệm rất nhiều chi phí cho việc xây dựng hệ thống tài liệu, lưu trữ hồ sơ và tài nguyên của tổ chức. Như vậy là mình đã nói về thông tin dưới dạng văn bản cho các bạn rồi. Nó là gì và 3 lý do tại sao ISO lại dùng cái thuật ngữ này trong phiên bản mới nhất 2015 của mình. Video sau mình sẽ hướng dẫn các bạn về cách xác định các dạng, các loại thông tin dưới dạng văn bản dành cho từng điều khoản của ISO 901. Kiểu như là điều khoản 7 thì cần thông tin dạng văn bản gì, như là tài liệu quy trình gì này. Điều khoản 8 thì cần thông tin dạng văn bản nào, như là hồ sơ hay là hướng dẫn công việc gì, vân vân. Có một tin vui dành cho các bạn mới bắt đầu học về tiêu chuẩn ISO 901 hoặc là rất là mới liên quan đến lĩnh vực quản lý chất lượng, thì mình đang xây dựng đó là một khóa học hướng dẫn cơ bản về ISO 901 dành cho những người mới bắt đầu. Thông qua khóa học này thì mình sẽ hướng dẫn chi tiết cho các bạn từng bước step by step để triển khai ISO 901 trong hệ thống tổ chức. Và đồng thời các bạn cũng có nền tảng kiến thức để đối với các cuộc audit đánh giá hệ thống từ khách hàng hoặc là bên thứ ba.
Thời gian này thì mình đang xây dựng, cho nên các bạn có thể đề cập hoặc là chia sẻ với mình về cái nội dung mà các bạn mong muốn mình chia sẻ trong khóa học đấy, bằng hình thức đó là comment hoặc gửi tin nhắn trực tiếp tới mình thông qua các đường link ở phía dưới mô tả. Hãy like và đăng ký kênh Lala Plus để mình có thêm động lực ra các video mới nhất nhé. Hy vọng thông tin ngày hôm nay hữu ích cho các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau nhé. Bye bye. Savannah.